gấu đấy nhỉ? Gấu đi. Được mà. Chào con gấu à? Con gấu. Con này cất ở nhà thôi nhỉ? Em muốn ôm đi học á? Lấy túi rồi, túi đi túi. Em ôm túi đi học thôi nhỉ? Đi xuống, túi lấy thôi. Em đi học cô giáo nhá. Vâng. Nhà của em nhá. Thì đưa em đi học luôn nhỉ? Con gấu để ở nhà thôi nhỉ? Nó để nhà thôi. Để ở đây nhá, cho mẹ. Con gấu. Em đi học cũng được. Làm để em nào, thế này còn con gấu này đi theo bông đi lớp học ôm ngủ nhỉ? Em đưa con đi học rồi đi học luôn đây nhá. Đưa con đi. Vâng, đi con. Đúng không? Con chào bố nè. Bông nhá, đi học ăn nhá. Dạ. Dạ, con đi học ngoan. Con đi học đi. Bye bye bố nha. Bye. Chào bố. Bye bye bố. Mẹ ôm em, mẹ ôm gấu của em nhá. Chị lớp em ôm gấu nhá. Học thôi. Chào cô giáo.
Cái bác nghe cái nghìn bạn. Hết cám lợn rồi, mình muốn thêm thôi.
biết thằng Dũng cậu nhà không nhỉ? Em mày đang làm gì đấy? Sao mẹ? Mẹ xuống đây có việc gì không? Thằng Dũng con trai tao đâu rồi? Đấy đi làm vẫn chưa về đâu. Vậy tìm anh này có việc gì không? Cứ có việc gì thì tao mới xuống được à? Tao xuống chơi thì sao không? Không phải con không muốn mẹ xuống đây. Mẹ xuống chơi với anh Dưỡng thì vào trong nhà ngồi đợi anh ấy đi. Anh ấy cũng sắp về rồi đấy. Con đi làm việc đây. Làm việc gì thì đi đi. Tí nó đi làm về thì nó nói đấy. Lo cơm nước cho nó đi. Nhanh nhanh cái tay lên. Con biết rồi. Mày làm thì nó làm đi. Mày còn nhìn tao à? Muốn lắm đâu đấy. Làm việc thì người ma lên thì ngứa cả mắt. Con này có đàn lợn bé đẹp thật, nhưng phải vào xem mới được. Mình bắt mấy con về nuôi. Đi. Có mấy con lợn bé đẹp thật. Chàng tốt đấy. Nuôi nhiều như thế có mệt không? Hay là để cho tao mấy con về nuôi? Không mệt đâu mẹ. Con với anh Dưỡng hộ nhau nuôi. Để bán đi có tiền nộp học cho bông với trang trải cuộc sống gia đình mẹ. Tao chỉ có muốn xin 1-2 con về nuôi thôi. Mày đã nói thế rồi, mày tiếp con lợn à? Cái này cũng là công chức của thằng Dưỡng nuôi mà. Cái này có không cho mẹ được đâu. Cái này hai vợ chồng con nuôi làm kinh tế thôi mẹ. Thế cả mẹ ở một mình nuôi làm gì cho mệt người ra. Cuối cùng mày cũng từ chối tao, không cho tao phải không? Cho thì tao tự qua bắt. Thôi mẹ ơi, mẹ vào đấy làm gì? Tao vào bắt được thì tao lấy mấy con. Mẹ đi ra đây đi. Mẹ muốn nuôi thì đợi anh Dưỡng về hỏi anh Dưỡng để anh Dưỡng bắt cho. Chứ bây giờ con không dám cho mẹ bắt đâu. Thằng Dưỡng bây giờ cũng cùng mày một phe rồi. Mày nói cái gì nó chẳng nghe. Thôi, tao tự qua bắt cũng được. Tao tự qua bắt. Thôi, mẹ đi ra đây đi. Mẹ đi bắt đâu? Mẹ đi về đi. Một tay tao ra. Mẹ ra ngoài đây đi. Một tay ra đi. Một tay ra. Con không cho mẹ bắt đâu. Mày không cần làm thế đâu. Tao xin không cho thì thôi. Đấy, anh Dưỡng về rồi đấy. Mẹ ra hỏi anh Dưỡng lấy đi. Bông về rồi à? Đón bông nhá. Không về rồi mẹ ơi. Anh để đấy con. Ăn đi. Em với mẹ đang làm gì? Anh với mẹ đang đứng rồi. Con đi làm về rồi à? Đi làm về không mẹ không con? Con cũng mới đi làm về thôi. Mẹ xuống đây có việc gì không? Mẹ xuống thăm con thôi. Nhưng mà chưa thấy con về nhà. Mẹ ở đây chơi một tí. Thế không có việc gì đâu chứ mẹ. Không có việc gì đâu con. Mẹ xuống chơi thôi mà. Mẹ thấy đàn lợn bé của con đẹp quá. Vâng, con với vợ con chăm mãi mới được đẹp như thế đấy mẹ. Mẹ bảo muốn bắt 2 con lợn nhà mình về nuôi anh ạ. Không được đâu. Thế con không cho mẹ mấy con về nuôi được à? Thôi mẹ cũng có tuổi rồi. Chăn nuôi làm gì cho nó vất vả. Để ở đây bọn con nuôi để mà phát triển kinh tế, kiếm ra đồng tiền mẹ. Thôi con không cho thì thôi. Mẹ cũng không cần đâu. Thôi mẹ về nhà nhá. Đi về Thế mẹ về nhá. Mình làm sao được bây giờ anh? Mình không cho thì thôi. Giờ mẹ cũng về, mẹ cũng dám lấy đâu em ạ. Để về hai vợ chồng mình còn nuôi còn kiếm tiền chứ. Mấy con lợn thôi. Nó cũng tiếc. Mà nó khổ ở nhà. Tao sẽ bắt cho biết. Lúc nãy mẹ bảo chuồng bắt lợn đấy nè. Nhưng em không cho mẹ bắt. Em bảo lúc anh về rồi hỏi anh. Vợ chồng mình mất bao nhiêu công sức mới nuôi được như thế. Không thể cho dễ dàng được. Lần sau mẹ có hỏi thì nói không cho đâu nhé. Vâng, em biết rồi. Bông phải mẹ đến bông này. Nay bông đi học có ngoan không? Ngoan à. Hôm nay cô đón bông á. Nay cô đón bông đấy nhỉ. Nè, em bông. Mấy con đi học cả ngày nhớ con lắm đấy. Bông có nhớ mẹ không? Mẹ cũng nhớ con lắm. Nhớ bố không? Nhớ bố, con mà nhớ bố. Anh bố. Ngon không? Ngon lắm nhỉ. Thì đặt vào bữa đấy.